Trung người những vị vua máu lạnh nổi tiếng lịch sử Trung Hoa. Trong quá trình cai trị đất nước, những vị vua này đã có nhiều hành động máu lạnh, khiến hậu thế phải run sợ. Mục Lưu Bang giết đại công thần Hàn Tín. Năm 206 trước công nguyên, quân Hán của Lưu Bang và quân Sở của Hạng Vũ nổ ra chiến tranh. Cuộc chiến kéo dài liên tiếp 5 năm ròng, sử cũ vẫn thường gọi là Hán Sở tranh hùng. Lưu Bang khi ấy nhờ biết cách nhìn người, tin dùng Hàn Tín. Quân thần trên dưới đồng lòng nên năm 202 trước công nguyên đã đánh bại Sở vương Hạng Vũ, sáng lập nên vương triều Đại Hán kéo dài hơn 400 năm sau đó. Sau những chiến tích vang dội lẫy lừng, Hàn Tín được triều đình sắc phong làm Tề vương, sau lại được thăng làm Sở vương. Còn về phía dân chúng, vào thời đó người ta còn gọi ông là quốc sĩ vô song, công cao vô nhị, lược bất thế xuất. Nhưng cũng chính vì uy danh lừng lẫy ấy, nhân vật này đã phải nhận kết cục vô cùng bi thảm. Hay, Tần Thủy Hoàng giết chính cha ruột của mình. Vì muốn trường sinh bất tử, vị vua này còn sai biết bao người đi tìm thuốc tiên. Tần Thủy Hoàng có lẽ là vị vua duy nhất sợ cái chết đến mức điên dại. Quá trình này đã khiến biết bao người dân vô tội bị chết để thỏa mãn cho sở thích quái đản của vị vua này. Lúc còn sống cho xây lăng mộ gồm 3 tầng, trên cùng là ngoại cung. Tiếp theo là nội cung và sau cùng là tẩm cung, nằm ở phía bắc núi Ly Sơn thuộc địa phận tỉnh Thiểm Tây. Rất nhiều binh sĩ, thợ thuyền được điều động đến để xây lăng mộ cho vị hoàng đế này. Dã man hơn, sau khi thợ chôn cất châu báu, để tránh bị lộ ra ngoài, vị vua này đã sai đóng đường hầm, chôn sống những người thợ ở đây với mục đích biến họ trở thành thần dữ của cho Tần Thủy Hoàng. 3. Chu Nguyên Chương giết bạn vào sinh ra tử. Chu Nguyên Chương cũng được đánh giá là một điển hình trong số những hoàng đế khai quốc giết công thần. Dù công trạng của ông đối với xã tắc Minh Triều khi đó là không thể phủ nhận. Trước khi truyền ngôi cho thái tử, Chu Nguyên Chương đã ra tay dọn đường, tắm máu công thần. Những người anh em đã đồng cam cộng khổ với mình như Hồ Duy Dung, Lam Ngọc. Trong công cuộc trừ khử công thần này, Chu Nguyên Chương đã gây ra cái chết cho khoảng 45.000 người, từ quan lớn đến quan nhỏ và cả những người có liên lụy dù ít hay nhiều. 4. Con đường lên làm hoàng đế của Võ Hậu trải dài đầy máu. Sau này, bà ép thái tử Lý Trung chết, lập Lý Hoàng là con cả của mình làm thái tử. Khi Lý Hoàng bất mãn với việc can dự triều chính của Võ Hậu, ông cũng bị mẹ đầu độc chết trong chuyến thăm hành cung ở Hà Bắc. Con thứ hai của bà là Lý Hiền lên làm thái tử cũng vì bất kính mà bị Võ Tắc Thiên ép tự tử năm 684. Thay thế thái tử Lý Hiền là Lý Hiển lên ngôi năm 683. Chỉ sau 1 tháng trên ngôi báu, lấy cớ vợ Đường Trung Tông Lý Hiển là yêu nữ lộng quyền, Võ Hậu quyết định phế vua. Tình trạng tương tự tiếp tục diễn ra và tới năm 690, Võ Tắc Thiên chính thức trở thành hoàng đế. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.